bạn đã đến với kênh YouTube của mình và mình là Quyển Sách Nhỏ. Hôm nay chúng mình cùng nhau làm chiếc kệ decor bàn học đa năng, chắc chắn và xinh xắn này nhé. Những cạnh 14cm sẽ có đường hoa văn lượn sóng này giúp cho tủ cứng và chắc chắn hơn. Giấy bìa mình sử dụng dày 0,5cm. Nếu giấy bìa của các bạn mỏng hơn thì các bạn nhớ để ý kích thước nhé. Mặt nào của bìa sần sùi thì các bạn dán vào trong nhé. Tạo nếp cho giấy trước khi dán sẽ giúp tủ của chúng ta trông vuông vức và xịn sò hơn đấy. Trong video này Hà dùng giấy đề-can màu trắng để dán cho nhanh, không mất công đợi khô. Bạn nào không có giấy đề-can giống Hà thì dùng giấy trắng nhá. Quyển vở bài tập của mấy anh chị tới công chuyện với mình luôn.
Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên like, share, ủng hộ Hà nhé. Bye bye!